Donc il y a 10 cas cliniques. 10 ca luôn tất cả. Donc le but c'est de s'en sortir sur l'imagerie du pancréas. Et j'ai même mis pour être parfois très brillant, très fort, devant le collègue. Vous allez voir. Oui. Je disais que le but c'est aussi de parfois être fort devant les autres, d'être brillant, d'être fort en diagnostic. Những cái tổn thương này thì là ông ấy nói là rất là dễ để mình chẩn đoán. Alors, le cas numéro 1, c'est le cas d'un homme qui a 87 ans. Cái ca lâm sàng đầu tiên là bệnh nhân nam 87 tuổi. Qui a une cholestase anictérique et des douleurs abdominales, qui ne ressemblent à pas grand-chose. Bệnh nhân này thì có cái đau bụng không đặc hiệu và cái Et il a un antécédent de carcinome basocellulaire qui a été opéré il y a très longtemps. Donc pas beaucoup d'histoire clinique particulière. C'est un carcinome de la peau. Trong tiền sử thì là có cái carcinome của tế bào vasa. C'est pas grave ça, c'est pas grave. Je vous montre le scanner du malade. Đây là cái hình ảnh CT của nhân. Donc là c'est sans injection et là c'est au temps portal. Ở bên tay trái là cái hình ảnh trước tiêm và tay phải là cái thì tĩnh mạch. Je vous laisse regarder une deuxième fois. Eric, tu n'as pas le droit de donner la réponse. Alors, et j'ai des questions pour vous. La boule qu'il fallait voir, c'était ça, hein. Je pense que tout le monde l'a vu. Ouais. Et donc la question, c'est quel est votre diagnostic? Cystadénome buccineux, cystadénome séreux, tumeur de France, PIPMP dégénéré, tumeur neuroendocrine. Tất cả chúng ta thì chắc là nhìn thấy đều nhìn thấy cái tổn thương rất là lớn đấy rồi, thì ông hỏi là chẩn đoán của chúng ta là gì? Thứ nhất là cái u nang nhầy của tụy cystadenomucinous. Thứ hai là cái u nang thành dịch adenom sever và cái u prang, cái phăng. Thứ hai là cái PIPMP, c'est tumeur intrapapillaire et mucineuse du pancréas. Tumeur intrapapillaire et mucineuse du pancréas. Cái ung thư nhầy vú nội ống. Cái đây là u nhầy vú nội ống. Cái E là cái u thần kinh nội tiết. Trop dur, la première. Donc je vais vous aider, et puis les autres sont plus faciles. La bonne réponse, c'est cystadénome séreux. Cái chẩn đoán là cái u nang thành dịch. Alors, la malade, enfin le malade, avait une cholestase, vous vous rappelez. Donc normalement, la cholestase est expliquée par la grosse boule. Et donc, normalement, on aurait dû l'opérer pour lever la cholestase, mais il était en trop mauvais état général, donc on ne l'a pas opéré. Et on l'a laissé repartir chez lui. Cái này có chỉ định phẫu thuật. Alors, juste, on va faire un petit rappel, ou alors des petites mises au point sur les lésions kystiques du pancréas. Un petit mot, juste pour se rappeler ce qui est important. Oui, on va faire 2-3 diapositives pour rappeler ce qui est important à savoir sur les tumeurs kystiques du pancréas. Và chúng ta có một số cái dấu hiệu chính để mà chẩn đoán cái khối u dạng nang của tụy. Donc en fait, dans les lésions, les kystes uniques du pancréas, il y en a deux qui sont tumorales. Il y a le cystadénome séreux et le cystadénome mucineux. Cái khối tổn thương u dạng nang ở tụy thì thường gặp là cái u nang thành dịch và cái u nang nhầy. Alors le séreux, vous voyez, il a des contours polylobés comme ça, alors que le mucineux, il est tout rond. Cái u nang thành dịch thì là mình sẽ nhìn thấy bờ của nó sẽ thủy mũi, thế còn cái u nang nhầy thì là bờ tròn. Donc le mucineux, soit c'est un seul kyste comme ça, soit c'est un kyste avec des cloisons, à paroi un petit peu épaisse. Cái u nang nhầy thì là mình sẽ nhìn thấy là nó hoặc là nó sẽ là một cái nang đơn thuần, hoặc là sẽ là có các cái vách ngăn và kèm theo là cái thành nang thì nó hơi dày hơn.
Et ensuite, le séreux, alors rappelez-vous, hein, il a cet aspect un peu polylobé, c'est très important parce que ça fait le diagnostic. Cái u nang thanh dịch thì mình nhìn thấy là có cái bờ thủy mũi, và cái này thì rất là quan trọng để chẩn đoán. Soit c'est plusieurs gros kystes les uns collés aux autres, comme ça, c'est comme ça que ça donne un aspect un peu lobulé. Đầu tiên là cái hình minh họa của cái macrocystic là cái thủy mũi lớn. Soit c'est des petits kystes et des gros kystes. Bên dưới thì là vừa có các cái nang lớn và vừa có cái nang nhỏ hỗn hợp. Soit c'est plein de petits kystes collés les uns aux autres, mais ça donne toujours cet aspect un peu lobulé comme ça. Ở dưới thì có rất nhiều các cái nang nhỏ và chính cái này các cái nang nhỏ hợp lại thì là tạo nên cái hình thủy mũi. Soit les kystes sont tellement petits qu'on voit pas que c'est des kystes et ça ressemble à une tumeur neuroendocrine qui est hypervasculaire. Mais ça, c'est une forme rare. Cái ở cuối cùng thì là nếu mà chúng ta có rất nhiều các cái nang nhỏ thì là mình sẽ nhìn thấy là nó giả một cái u đặc mà có hướng tốt. Donc ça siège au niveau de la tête du pancréas, il y a une calcification parfois au centre. Cái này thì thường gặp ở đầu tụy và có cái vôi hóa trung tâm. Et ça l'oppose à la forme mucineuse où c'est plutôt la queue et la calcification elle est plutôt en périphérie. Cái này thì cái u nang nhầy thì thường gặp ở đuôi tụy và các cái hoại tử thì các cái vôi hóa thì gặp ở ngoại vi và cái chuyển dạng ác tính khi mà cái tổn thương nó trên 4 cm. Celui-là, là, le mucineux, on considère qu'il est malin s'il fait plus de 4 cm. Donc ça risque de dégénérer en cancer. Et dès que ça fait plus de 4 cm, c'est suspect d'être malin, d'être un cancer. Ông nhấn mạnh lại là cái chuyển dạng ác tính và khi mà khối u lớn trên 4 cm. Celui-là ne dégénère pas. C'est tout le temps bénin. Cái ngược lại với cái u nang nhầy thì cái u nang thanh dịch thì luôn luôn sẽ là lành tính. Alors donc en fait, quand j'ai un kyste simple, unique dans le pancréas, il y a d'autres causes que une tumeur. Và đây là ông liệt kê thêm một số cái u nang đơn độc tụy nữa. Donc soit la paroi est très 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 fine, et c'est un kyste simple, un lymphangiome ou un cystanome séreux macrokystique. Je vous donnerai toutes les diapos, ne vous inquiétez pas. Và nếu mà chúng ta nhìn thấy một cái nang rất là thuần nhất với cái thành mỏng như thế kia thì có thể là cái nang đơn giản này, hoặc là cái lymphangiome, hoặc là cái cystadenome mà có cái macro, tức là có cái nang lớn ấy, nhưng mà nó là mù thủy thì rất là hiếm, khoảng 3% thôi, là cái cystadenome CR. Soit la paroi est épaisse, comme ça, et ça, il faut penser à un pseudokyste d'une collection nécrotique organisée d'une pancréatite, une séquelle de pancréatite aiguë. Soit c'est une tumeur neuroendocrine qui est nécrosée, soit c'est un système mucineux bénin, soit un kyste lymphoépithélial, c'est très très rare. Donc en fait, surtout, pensez d'abord à une séquelle d'une pancréatite aiguë. Vâng, nếu chúng ta gặp có cái nang mà có cái thành nó dày lên như này, như trong hình ấy, thì là sẽ chủ yếu là ở cái trường hợp là cấp cứu và gặp ở cái nang giả tụy. Tiếp theo là có cái u thần kinh nội tiết, rồi thì cái u nang nhầy mà lành tính, hoặc là cái nang nang biểu mô lympho rất là hiếm. Et puis si c'est à paroi épaisse avec un bourgeon tusculaire à l'intérieur, c'est un cystadenome malin dégénéré, ou alors une tumeur de France qu'on appelle aussi tumeur solide et papillaire, on va en reparler. Et le pancréatoblastome, c'est chez l'enfant. Và nếu mà cái nang nhầy mà bên trong có cái trồi, cái nhú như kia thì là mình sẽ gặp ở một số trường hợp là u nang nhầy ác tính, hoặc là cái đây là cái u đặc giả nhú, đúng không? Cái tumor de front, tức là cái u đặc giả nhú, và cuối cùng là cái C Pancréatoblastome, c'est une tumeur de l'enfant du pancréas. Cái cuối cùng là cái u nguyên bào tụy ở trẻ nam và trẻ con. Alors mon deuxième cas est plus facile, rassurez-vous. Donc on va faire plus facile. Donc un homme de 56 ans qui a une sarcoïdose pulmonaire, on lui fait un scanner et on trouve un nodule surrénalien. Donc il demande une imagerie sur le nodule surrénalien. Bệnh nhân tiếp theo là bệnh nhân nam 56 tuổi, có cái tiền sử sarcoido phổi và có một cái nốt ở thượng thận, phát hiện là trên cái chụp scan ngực thì phát hiện cái nốt ở thượng thận.
Et par hasard, on trouve ça sur la queue du pancréas. Donc vous avez le gadolinium, la diffusion, T2, T1, T1 in out. Và tình cờ thì là trên bệnh nhân này phát hiện một cái nốt ở vùng đuôi tụy như là trên hình. Et donc, les questions, c'est quel sera votre diagnostic? Est-ce que c'est une métastase pancréatique? Il n'a pas de cancer connu. Est-ce que c'est un adénocarcinome? Est-ce que c'est une tumeur de France? Un îlodorate intrapancréatique? Une tumeur neuroendocrine du pancréas? Và đây ông chẩn đoán ông hỏi về chẩn đoán của cái khối này, một cái di căn tụy là cái adenocarcinome. Và cái u là cái thứ ba là cái u đặc giải vú, hoặc là cái lạc chỗ của tụy, hoặc là lạc chỗ của lách ở trong tụy, hoặc là cái u thần kinh nội tiết. D, khí đốt thở khác. Qui pense que c'est D? Ai nghĩ là cái phương án D thì giơ tay. Ah, qui pense que c'est A? Ai nghĩ là A? 2. Qui pense que c'est B? Ai nghĩ là phương án B? Personne. C? Anh nghĩ là cái u đặc giải vú. Personne non plus. Et E? Anh nghĩ là thần kinh nội tiết. D'accord. Il y en a beaucoup qui ne pensent pas beaucoup alors. Qui sont fatigués, c'est le matin. Bon. Alors, la bonne réponse était effectivement D. Cái lạc chỗ của tuyến tụy, lạc chỗ của lách ở trong tụy. Le truc, c'est que, en fait, mais on va le revoir, sur toutes les séquences en IRM, ça a le même signal que la rate, exactement. Thế này thì dấu hiệu để mình khẳng định chẩn đoán là cái tín hiệu của cái nốt này thì nó tương đồng với nhu mô lách trên tất cả các nội dung. Je vous montre, je vous remontre, regardez, en T1, en T2, c'est exactement comme la rate, T1, pareil, ça suit la rate sur toutes les séquences, exactement le même signal. Cái này đây là ông ấy sâu lại cái hình ảnh mà cái nốt tổn thương thì nó giống với nhu mô lách trên tất cả các chuỗi xung. Donc, c'est une anomalie de migration. On sait que c'est fréquent à l'autopsie, mais ce n'est pas fréquent en imagerie. Hein, donc, il y a à peu près 20% des malades, enfin 20% des gens qui ont ça, mais on ne le voit pas, c'est tout petit. Et parfois, c'est un peu plus gros et on le voit en imagerie. Donc, ce n'est pas si rare que ça. Vous n'avez pas compris? Oui. Tức là cái tổn thương mà các cái lách lạc chỗ thì chúng ta trên hình ảnh chúng ta không thấy đâu, nhưng mà trên cái autopsy, cái phẫu thuật ra thì chúng ta thấy là cũng khá nhiều đấy, tỷ lệ 13%, không ít. Et si vous avez un doute à l'imagerie, vous pouvez faire une scintigraphie au globule rouge marqué, mais en IRM ça suffit largement. Donc ça c'est le foie, c'est la rate et ça c'est l'îlot de rate accessoire qui fixe. Cái chẩn đoán tiếp theo thì nếu mà nghi ngờ thì chúng ta có thể chụp cái scintigraphy, cái xạ hình, và ở đây là trên cái ví dụ về bắt xạ hình của gan và cái lách lạc chỗ. Donc c'est hypervasculaire dans la rate, hein, comme, enfin dans le pancréas, c'est un petit nodule hypervasculaire dans le pancréas, d'accord? Et donc dans les masses solides uniques hypervasculaires, vous avez chúng ta sẽ nói về các cái tổn thương nốt nốt đặc đơn độc ở tụy mà có tăng sinh mạch. La tumeur neuroendocrine, Nhất là cái u thần kinh nội tiết. Et puis la forme de cystadénome séreux, en fait, c'est une erreur, solide en fait, une toute petite kyste, mais qui est très rare et qui est très difficile à diagnostiquer. C'est séreux, c'est une erreur, c'est séreux. Donc il faut lire, c'est soit une rate accessoire, soit une tumeur neuroendocrine, soit un cystadénome séreux solide. Thứ nhất là tăng sinh mạch thì chúng ta gặp ở cái u thần kinh nội tiết là thứ nhất, thứ hai là cái u nang thành dịch mà đặc. Thì ông trên này là ông viết nhầm đấy. Et si la masse est tissulaire, hypovasculaire, có cái tổn thương mà giảm mạch thì có thể là gặp cái adenocarcinome. il faut d'abord penser au adénocarcinome, mais ça peut être un foyer de pancréatite chronique. Đầu tiên thì chúng ta vẫn phải nghĩ tới cái adenocarcinome, sau đó thì chúng ta sẽ chẩn đoán khác, ví dụ như là cái viêm tụy mãn. Et dans les deux cas, il y a des lésions rares dans le pancréas quand c'est une tumeur solide. Mais il faut oublier tout ça parce que ça ne sera jamais un diagnostic d'imagerie, ça sera fait à la biopsie. On ne peut pas faire un diagnostic carcinome à la cellule acinaire à l'imagerie.
Và ông ấy nói là ngoài ra thì còn các cái chẩn đoán khác nhưng mà on oublie. chúng ta nên quên đi bởi vì là hình ảnh không chẩn đoán đâu phải sinh tiết. Troisième cas, 77 ans, une femme. Trường thứ ba là bệnh nhân nữ 77 tuổi. Et elle a de nombreux antécédents, hypertension, insuffisance mitrale, valide gaucher, glaucome, cataracte, hypothyroïdie, diabète, sténéctomie ou une thrombectomie. Bệnh nhân này thì có tiền sử rất là nhiều tiền sử tăng huyết áp, rồi thì suy giáp, rồi thì tiểu đường, nói chung là rất có các lách rất là nhiều. Et en fait, elle vient pour un scanner parce qu'elle a fait une thrombose des membres inférieurs, bilatérale, avec une altération de l'état général. Donc, il cherche un cancer. Và cái chẩn đoán cái làm vi lăng thì phát hiện ra cái huyết khối vi lăng, huyết khối tử. Surale, c'est là, les mollets. Chúng ta sẽ thấy huyết khối ở cẳng chân ở hai bên. Donc voilà son scanner, temps artériel et temps portal. Hai cái hình ảnh, một cái hình ảnh tỉ động mạch và hình tỉ mạch cửa. Laisse regarder. Ça va un peu vite, hein, je sais. Très vite. Cái này là mình nhìn thấy có cái eo tụy và có cái môi hóa tụy. Alors, je vous l'ai remis là-haut, vous avez le temps de regarder tranquillement. Donc, qu'est-ce qui est vrai? Est-ce que ce scanner est normal? Est-ce qu'il y a une suspicion d'adénocarcinome du pancréas? Il y a un kyste postnacrin du rein droit, un possible cancer du rein, un possible cancer de l'estomac. Đây là ông ấy hỏi mình là cái đâu là cái chẩn đoán mà mình liên quan nhất tới hình ảnh này. Nhất là hình A là cái lành là bình thường, B thì là cái adenocarcinoma của tụy, C là cái bôi nhét tuyến 1 của thận, còn D là có thể là cái ung thư thận, hoặc E có thể là ung thư dạ dày. Alors, bon là c'est un peu difficile hein, parce qu'il y a plein de questions. Est-ce que tout le monde a vu le kyste du rein? Ça c'est bon. Tất cả mọi người chắc là nhìn thấy cái nang thận rồi. Pour le reste, c'est plus difficile parce que la vidéoprojection, ça passe vite et vous êtes peut-être au fond de la salle. Donc, les bonnes réponses étaient suspicion de cancer du pancréas, kyste du rein et possible cancer du rein. Je vous montre. Donc, le kyste du rein, là, il y avait une petite lésion tissulaire difficile. Celle-là, on a le droit de ne pas l'avoir vue. Par contre, il y a un aspect qu'on voit un peu hypodense ici, du processus inciforme. Alors, je suis désolé parce que la vidéoprojection n'est pas très bonne, mais il y avait un aspect un peu bizarre de la tête du pancréas. On va essayer de revoir sur les coupes en agrandi. Cái này thì ông ấy nói là có cái ba cái sự lựa chọn phù hợp ở hình này, như là cái nang thận này, rồi cái ung thư thận có thể gặp cái nốt bé tí ở bên thận trái ông vừa chỉ, và cái có thể là cái ung thư tụy. Thì bây giờ ông đang sâu hơn mình cái hình ảnh tụy. Je ne sais pas si vous arrivez à voir, mais ici c'est un petit peu hypodense là, sur ça là. Ouais, c'est difficile avec la vidéoprojection. Bon, cái hình ung thư tụy ông ấy chỉ là cái hình mà nó giảm tỷ trọng và rất là lờ mờ. Donc le malade a eu une écho-endoscopie avec des biopsies. Ça a confirmé un adénocarcinome de la tête du pancréas.
Alors selon vous, cette lésion est-elle opérable d'emblée, opérable si bilan d'extension, en particulier hépatique et normal, localement avancé, borderline, métastatique au rein? Thì cái này thì bệnh nhân thì đã được sinh thiết và chẩn đoán là cái u tụy rồi thì đâu là cái tổn thương. Qui pense qu'il y a une métastase dans le rein? Ông hỏi là ai mà nghĩ là cái tổn thương ở thận là tổn thương di căn? Personne. Qui pense qu'elle est opérable? Personne. Et que uma métastase là, c'est métastase de pancréas au ménage ou Métastase du pancréas au rein. ai nghĩ là cái tổn thương di căn của ung thư tụy đến thận ấy, thì giơ tay. Personne pense à ça. Bon. Qui vote pour A? Ai mà cho rằng là cái tổn thương này có thể phẫu thuật đúng không? Un seul. Có thể phẫu thuật được. B. Ai mà nghĩ là đây là cái giới hạn, tức là borderline, ranh giới. B aussi, il y en a un. Bon. C. C'est pas. Localement avancé. Oui. Normalement, c'est ce que vous devez savoir, donc on va le revoir si vous avez oublié. On va voir. Bon alors, on avance. Donc la bonne réponse était B. En fait, si vous voulez opérer un malade d'un cancer du pancréas, il faut faire quoi? Quel examen doit être réalisé avant une duodénopancréatectomie céphalique pour adénocarcinome du pancréas? Une écho en complément du scanner qu'on vient de faire, une IRM, une endoscopie digestive haute, un TEP scanner ou une scintille osseuse. Cái vừa rồi thì ông ấy nêu ra cái đáp án đúng là cái phẫu thuật cắt bỏ có thể tiến hành được nếu như chúng ta tiến hành đầy đủ các cái bi lăng về xâm lấn của cái ung thư này. Thì còn đây là ông ấy hỏi là đâu là cái chỉ định được đưa ra để thực hiện trước một cái cắt khối tá tụy cho ung thư tụy, nhất là siêu âm ổ bụng này, rồi thì MRI gan mật này, rồi nội soi cái đường tiêu hóa cao, hoặc là chụp cái PET CT hoặc là scintigraphy, tức là scintigraphy xương. Qui fait en complément une échographie? Personne. Le A. Qui choisit A? Ai chọn là na? Có ai chọn là na không? Personne. Le B. Il y a quelques-uns. Ai chọn D? Le C. Có ai chọn D không? Ai chọn C không? Personne. Le D. 3. Et le E. Ai chọn xạ hình xương? Personne. Alors, la bonne réponse c'est B. Alors le TEP scanner, pour le moment il n'y a pas de recommandation pour le faire de façon systématique, même s'il semble qu'il puisse trouver des ganglions à distance par exemple, mieux que l'IRM. Donc aujourd'hui la recommandation c'est de faire une IRM, parce qu'en fait dans 10% des cas, il y a des malades qui ont sur le scanner aucune métastase et qui en ont en IRM. Ông ấy nói là để mà mình đánh giá bi lăng, đặc biệt là có cái di căn gan hay không, thì mình phải dùng các cộng hưởng từ, bởi vì là có 10% các cái di căn thì là chỉ phát hiện được trên cộng hưởng từ thôi, là CD bình thường. Alors la suite de ces patients, il a eu une DPC, une duodénopancréatectomie céphalique. Il était R0, c'est-à-dire qu'il y avait les marges étaient saines, il n'y avait pas de tumeur sur les marges de la pièce opératoire. On a tout enlevé, la tumeur. Vas-y, peut-être ça. Đây là điều trị bệnh nhân thì là cắt khối tá tụy toàn bộ và không có cái cắt được toàn bộ cái khối. Donc il a eu une chimiothérapie par FOLFIRI. Và cái hóa trị bằng cái c'est une association de plusieurs chimiothérapies. Oui, cái bằng tức là hóa trị bằng cái phác đồ không hiểu. Et ensuite il a fait les méta-hépatiques 6 mois après la chirurgie. Và sau đó bệnh nhân có cái di căn gan 6 tháng sau phẫu thuật.